Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Trong chương trình kể chuyện ma ngắn ngày hôm nay ha, thì hôm nay là Tân hơi bị cảm do thời tiết, cho nên là giọng của Tân có hơi đàm, thì các bạn thông cảm cho Tân ha. Hôm nay là một câu giờ là mình sẽ kể những câu chuyện ma ngắn nhưng mà cộng lại thành một cái series những chuyện ma dài. Thì một bạn ở ngoài Trung ở Hướng Hóa hôm bữa, bạn vẫn là một trong những fan kể chuyện cho mình rất là nhiều. Thì cái câu chuyện mà bạn kể ngày hôm nay á là liên quan đến một cái ông. Thì cái ông này á là bạn được nghe kể lại là trên đường đi về, đi mò cá rồi bắt ếch về khuya đó, thì đêm hôm đó trên đường đi về ổng nhìn thấy một con rắn rất là bự. Thì con rắn này nó dài khoảng 1 mét mấy á, thì nó bự như vậy á, thì ổng rất là mừng. Ổng mừng á là vì nếu như ổng giết được con rắn này thì ổng sẽ có được một số tiền cũng kha khá đi bán ngoài chợ vào ngày hôm sau để mà lo sữa cho con cũng như cải thiện đời sống của gia đình. Thì với cái suy nghĩ rất là bình thường như vậy thôi thì ổng đập con rắn. Sau khi đập con rắn á thì ổng móc con rắn vào cái cuốc và ổng vác cái cuốc đó trên vai và bắt đầu ổng trên đường ổng đi về. Thì ổng đi một hồi á, ổng có tung tăng ổng đi như vậy, thì ổng quay lại thì ổng không nhìn thấy con rắn đó nữa. Ổng tìm khắp nơi cũng không thấy, trong khi đó con rắn đang nằm trên cái cuốc. Mà đi tìm khắp nơi ổng cũng không thấy được con rắn đó. Thì ổng nghĩ là chắc là do rớt mà ổng không biết, cho nên á là ổng rất là buồn, ổng đi về luôn. Thì ngay lúc này đây ổng vừa về đến nhà đó thì ổng nghe vợ của ổng trong nhà đang mang bầu. Thì người vợ nó thét lớn lên và chạy ra bên ngoài, mặt thì dễ nhại mồ hôi và tỏ ra rất là sợ hãi. Thì ông mới hỏi là chuyện gì, và mới nói là hồi nãy em nằm mơ thấy một điều rất là lạ, là em thấy con của mình trong bụng á bị một con rắn nó quấn ngang bụng. Thì em không biết là có chuyện gì hay không. Thì khi nghe nó đến đó thôi và nghe thêm lời của người chồng kể lại hồi nãy có một con rắn như vậy á, thì hai vợ chồng hiểu đây là điềm, và đây là một cái điềm rất là xấu. Cho nên là cả hai quyết định sáng hôm sau lên chùa để tạ lỗi. Nhưng mà người chồng vừa quay qua thì thấy ở đống rơm cái xác con rắn lúc nãy nằm ở đó. Và dường như con rắn này không chấp nhận tha thứ cho hai vợ chồng này mấy bạn. Đó là cho nên vài ngày hôm sau thì khi người vợ sinh con thì rất là không may đứa con chết. Nhưng cái hiện tượng đứa con mất đi á mới đáng nói. Đó là do nhau thai quấn quanh nhiều vòng, mà trước đó đi khám thì không có, mà quấn kiểu giống như là siết chặt như một con rắn nó siết như liềm báo vậy các bạn. Đó là lý do tại sao mà ở vùng quê các bạn rất là sợ rắn, rất là có nhiều nơi ta thờ cúng con rắn. Và thêm một chi tiết nữa thì bạn nó có giải thích với mình những con vật linh thiêng thì ở ngoài vùng bạn nói gọi là ngài, chứ không nhất thiết là con ngài mới gọi là ngài. Cái từ ngài là dành cho những con vật linh thiêng, nó có linh tính. Ma không phải ma, nhưng thần không phải thần. Thì ở ngoài vùng quê của bạn thì gọi là con ngài. Thì thêm một câu chuyện nữa là liên quan đến của vùng quê của bạn tiếp, là cách nhà bạn vài căn nhà thì có một cái ông chú không lớn tuổi nhưng mà vô tình chết đột ngột. Thì ổng chết chưa hiểu nguyên do như thế nào, nhưng mà đêm hôm đó người con trai của ổng nằm ngủ mơ thấy ổng về. Ổng nói là ngày hôm sau ba sẽ về và dặn dò gia đình cũng như con vài cái rồi trước khi ba đi. Thì đứa con bật dậy thì trong cái trạng thái mơ ngủ, cũng không biết đó là thật hay không, nhưng mà giấc mơ rất là thật. Thì người con kể lại cho mọi người trong nhà cũng như trong xóm bạn nghe thì bạn mới biết. Thì sự việc đó là khi ngày hôm sau thì mẹ bạn cũng thét lớn lên khi thấy trong nhà ở ngay bếp có một con rắn, nó đang ngóc đầu lên để nhìn đó. Thì khi mà la như vậy thì bạn đã biết từ hôm trước giấc mơ là ba của bạn báo rằng là sẽ trở về. Cho nên bạn chạy xuống và bạn nói là nếu như ba trở về thì con biết rồi, con sẽ ráng học và lo cho gia đình. Ba đi và đừng có nhát mẹ nữa. Thì ngay lập tức cả gia đình đều thấy con rắn này nó không có sừng mang trợn má nữa, mà nó gì nó xìu xuống rồi nó bỏ đi mấy bạn. Những câu chuyện tâm linh này là do bạn kể lại cho mình. Và kế tiếp nữa, ở cái vùng quê này mình rất là thắc mắc
mà mình rất là thích. Nếu như có dịp mà ekip mình đến đó để khám phá thì mình rất là không hiểu tại sao ở đây có rất nhiều những câu chuyện tâm linh. Đôi khi những câu chuyện rất là lớn, kinh thiên động địa, hoặc là những câu chuyện nhỏ thôi. Thì kế tiếp câu chuyện đó là cũng là một cái ông trong làng bạn này, một đêm đi nhậu về khuya. Thì chính vì đi nhậu về khuya đó, ổng đi ngang cái chỗ đó thì ổng nghe một cái tiếng rên ở trong cái bụi tre, và ổng bắt đầu ổng quay lại. Khi ổng quay lại thì ổng thấy là một cái hình dáng trước mặt ổng là một cái người áo trắng, tóc dài nhưng không có mặt. Nhưng mà ông này ổng xỉn bạn, ổng có sợ, ổng nạt cái thì cái bóng nó biến mất trước mặt ổng luôn. Thì mình nghĩ ngay lúc này ổng mới sợ, thì lúc này ổng biết là ma, chứ còn lúc đầu ổng nghĩ chắc là trẻ em trong làng đang nhát ổng thôi, chứ không phải là ma cỏ gì. Đó, những câu chuyện nho nhỏ như vậy thôi, nhưng mà nó làm cho mình cảm thấy rất là thích thú. Tại vì á, mà chứng minh cái vùng quê này có khá nhiều ma các bạn. Rồi còn nhiều những câu chuyện khác bạn gửi về cho mình nữa. Vì hôm nay là sức khỏe của Tân cũng hơi mệt, tại vì Tân bệnh. Một phần nữa là đang thử một cái kỹ thuật mới, là để Phong phía sau thử coi nó như thế nào. Thì nếu bạn thích và ủng hộ, hãy đăng ký, like, share và subscribe cho kênh nhiều hơn nữa, để kênh ngày càng tiến bộ và có những kỹ thuật tốt hơn để đem lại những câu chuyện dành cho mấy bạn. Và hôm nay là thông cảm cho Tân vì sức khỏe của Tân hơi mệt tại vì thời tiết. Và lần sau khi khỏe hơn, vào ngày mai Tân sẽ tìm và kể những câu chuyện dài hơn, hấp dẫn hơn cho các bạn nha. Và bây giờ bye bye và hẹn gặp lại.